Chương 1. Ngày định mệnh. Trong một buổi sáng trong lành của thành phố ven biển, Alex Moretti, một chàng thủy thủ trẻ tuổi đầy khát vọng, đứng trên bum tàu Siren. Ánh nắng vàng rực rỡ chiếu xuống mặt biển xanh thẳm, lấp lánh như lời hứa hẹn của một tương lai tươi sáng. Alex vừa trở về sau chuyến hải trình dài từ miền Đông xa xôi, mang theo không chỉ hàng hóa mà còn những hy vọng mới cho cuộc sống của mình. Một tương lai với Anna, người con gái anh yêu, và một vị trí quan trọng hơn trên chiếc tàu anh gắn bó cả đời. Nhưng số phận có cách riêng của nó. Trong video hôm nay Tuấn sẽ hướng dẫn anh chị cách để chúng ta làm một cái sách nói từ trong ChatGPT Plus và cũng như là kèm theo giọng đọc rất là truyền cảm anh chị, như là video mà chúng ta xem ở lúc đầu Đó là một video mà mình đã làm ra từ trong ChatGPT Plus. Chúng ta có thể làm được giọng nói và đặc biệt công cụ này tạo ra cái giọng nói có nhấn nhá nha anh chị, và nó khá là phù hợp cho việc mà chúng ta có thể tạo được audiobook, hoặc là chúng ta có thể làm những cái dạng mà giống như podcast khá là phù hợp để chúng ta có thể sử dụng đó ha. Thì trong video hôm nay Tuấn sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm một cái video giống như vậy như thế nào ha. Thì đối với một số anh chị nếu như đam mê sách kiểu giống như mình thì cái dạng sách đọc đó là chúng ta rất là thường xuyên chúng ta sử dụng rồi. Tuy nhiên thi thoảng chúng ta cũng sẽ sử dụng những cái dạng sách nói để mà nghe trong lúc chúng ta làm việc, hoặc là trong lúc chúng ta giải trí chẳng hạn, thì cũng có thể chúng ta sẽ sử dụng cái bản sách nói đó. Nhưng mà nếu mà chúng ta sử dụng trực tiếp cái bản sách ở trong nhà xuất bản mà chúng ta đem chúng ta nói lại thì khả năng rất cao là anh chị sẽ bị dính bản quyền ha. Chúng ta sẽ khó có thể nào mà sử dụng cái video sách nói đó để chúng ta up lên YouTube, hoặc là chúng ta kiếm tiền từ cái file sách nói đó anh chị. Nếu như chúng ta muốn làm một cái dạng xây kênh hoặc là một cái dạng video mà về cái chủ đề sách nói này thì chúng ta bắt buộc phải tạo ra những cái nội dung, những cái cuốn sách của riêng chúng ta ha. Chúng ta có thể tạo ra một cái nội dung về cái câu chuyện, hoặc là câu chuyện tiểu thuyết, hoặc là những cái câu chuyện thiếu nhi, hoặc là bất kỳ một cái gì đấy. Nhưng mà chúng ta sẽ không thể nào sử dụng lại một cái cuốn sách mà đã có sẵn ở trên thị trường ha. Bởi vì những cái cuốn sách đó bản quyền thuộc về nhà xuất bản và thuộc về tác giả ha anh chị. Chúng ta sẽ không sử dụng như vậy ha. Nếu như anh chị chưa biết thì thị trường mà làm sách nói này cũng khá là phát triển anh chị. Ví dụ như những cái video mà trên YouTube anh chị đang thấy trên màn hình ở những cái dạng sách nói ví dụ như này, tư duy ngược nè, ví dụ như vậy ha. Một năm trước nó có được khoảng 500.000 lượt xem anh chị, vẫn có cái lượt xem rất là nhiều ha. Đây anh chị có thể thấy ha, một số quyển sách đã được chuyển bản thành cái dạng sách nói như thế này ha anh chị. Đầu tiên để mà chúng ta làm được cái dạng này thì chúng ta sẽ có một cái quyển sách nói trước. Thì để mà tạo một quyển sách nói thì chúng ta sẽ vào ChatGPT Plus để chúng ta tạo cái kịch bản sách anh chị. Ở đây mình sử dụng cái tác phẩm là Bá Tước Monte Cristo. Thì đây là một trong những tác phẩm mà mình nghe rất là nhiều lần, mà mình đọc đi rất là nhiều lần anh chị. Mình khá là thích cái tác phẩm này. Mình sử dụng cái tác phẩm này ở trong cái bài hôm nay chỉ là mục đích để chúng ta có thể làm cái case study này thôi, chứ mình không có khuyến khích anh chị là sử dụng lại một cái tác phẩm nào khác của một tác giả nào khác, hoặc là của một nhà xuất bản nào khác để chúng ta làm lại, hoặc là chúng ta clone lại cái tác phẩm đó ha. Thì mình sẽ không khuyến khích như vậy. Anh chị có thể tự tạo ra một cái tác phẩm riêng của chúng ta bằng cách là chúng ta sử dụng ở trong ChatGPT 4o để chúng ta tạo ra cái tác phẩm đó anh chị. Mình sử dụng cái case study này, mình sử dụng cái tác phẩm là Bá Tước Monte Cristo nè. Vì sao? Bởi vì đây là một tác phẩm khá nổi tiếng, và khi mà chúng ta làm ở trong đây thì anh chị sẽ hiểu được là kịch bản nó sẽ ra như thế nào, và cái lời thoại cũng như là cái cách đọc của cái tác phẩm đó nó sẽ ra như thế nào. Anh chị có thể so sánh được với cái bản gốc của Bá Tước Monte Cristo này để chúng ta có thể hiểu được là cách làm này liệu là nó có thể ra được kết quả cho chúng ta hay không. Chứ mình không khuyến khích anh chị là sẽ clone lại một tác phẩm giống như thế này ha. Ok ha, bây giờ chúng ta sẽ có một cái tác phẩm là Bá Tước Monte Cristo như thế này, và chúng ta sẽ làm một cái dạng là dựa vào cái tác phẩm đó, mình muốn viết lại một vài chương ở trong cái tác phẩm đó, lấy cái cảm hứng từ các nhân vật ở trong cái tác phẩm đó. Thì nếu mà anh chị chưa biết về cái tác phẩm mà Bá Tước Monte Cristo này thì trong đây có một nhân vật chính, đó là Edmond Dantes ha. Anh này đó là một thủy thủ, và anh này bị hãm hại ha. Khi mà vào tù thì anh này được một người giúp đỡ và cho lại cái kho báu ở trên một cái đảo tên là Monte Cristo ha. Sau đó thì anh ấy mới lấy cái kho báu đó về, và sau đó quay lại cái công cuộc là trả thù những người mà đã hãm hại anh ta ha, dưới cái tên là Bá Tước Monte Cristo anh chị. Đây một tác phẩm khá là hay, anh chị có thể tìm đọc ha. Thì ở đây mình sẽ dựa vào cái tác phẩm này, thì mình sẽ
yêu cầu ChatGPT 4o là nó viết thành một cái phẩm tương tự cho mình, lấy cảm hứng từ các nhân vật đó ha, thì nó sẽ ra cho mình một số cái đoạn như thế này. Nó sẽ ra chương 1 nè, nó sẽ ra cái nội dung như thế này ha. Đấy. Đó, nó cũng giống như là một cái tác phẩm gốc của chúng ta, nhưng mà cái nội dung nó sẽ khác đi một tí, và phần nhân vật á, các nhân vật nó cũng sẽ khác đi một tí ha. Ví dụ như Edmond Dantes thì ở đây nó sẽ sửa lại là Alex Moriarty, đây là một nhân vật khác ha anh chị, nhưng mà về mô típ á, thì nó vẫn là giống như tác phẩm của bản gốc ha. Khi mình tạo ra cái nội dung như thế này á, thì nó sẽ ra cái chương 1 nè, ví dụ như kể về chàng thủy thủ Alex Moriarty nè, khi mà quay về trên chuyến hành trình á, thì anh ấy bị hãm hại bởi một cái thế lực ngầm ha. Đấy, có rất là nhiều thứ trong đây anh chị. Một số chương đầu của cái tác phẩm này mình sẽ để ở cuối phần video ha, nếu mà anh chị thấy hứng thú anh chị có thể nghe thử ha. Rồi sau đó mình sẽ tiếp tục mình yêu cầu cái phần là đoạn tiếp theo, ví dụ như viết thành chương 2 chẳng hạn, hoặc là chúng ta sẽ viết tiếp những cái chương sau, ví dụ như chương 3 chẳng hạn, thì nó sẽ ra những cái chương như thế này. Ok anh chị. Thông thường á, đến bước này á, chúng ta sẽ sử dụng một công cụ là chuyển văn bản thành giọng nói để chúng ta có thể làm thành cái sách nói, đúng không? Thông thường á, trên cái kênh của mình á, thì mình sẽ giới thiệu công cụ là TTS OpenAI. Tuy nhiên á, mình cảm giác là TTS OpenAI đọc về cái dạng sách nói này không hay lắm. Bởi vì sách nói này thì đọc đôi khi mình cần nhấn nhá này kia ha, rất là nhiều anh chị, nên mình nghĩ là TTS OpenAI nó sẽ không có phù hợp cho lắm. Thì hôm nay á, mình sẽ sử dụng ngay chính ở trong bản ChatGPT 4o này luôn, và chúng ta sẽ sử dụng cái âm thanh ở trong cái ChatGPT 4o này luôn. Nếu mà anh chị chưa biết á, khi mà chúng ta gõ một cái đoạn văn bản như thế này, anh chị sẽ thấy ha, chúng ta rê chuột vào đây á, chúng ta sẽ thấy là có cái phần là read louder nè, mình chỉ cần nhấp vào đây thôi, anh chị sẽ nghe được cái phần lời thoại ha. Chương 1. Ngày định mệnh. Trong một buổi sáng trong lành của thành phố ven biển, Alex Moretti, một chàng thủy thủ trẻ tuổi đầy khát vọng, đứng trên boom tàu Siren. Ánh nắng vàng rực rỡ chiếu xuống mặt biển xanh thẳm, lấp lánh như lời hứa hẹn của một tương lai tươi sáng. Alex vừa trở về sau chuyến hải trình dài từ miền Đông xa xôi, mang theo không chỉ hàng hóa, mà còn những hy vọng mới cho cuộc sống của mình. Một tương lai với Anna, người con gái anh yêu, và một vị trí quan trọng hơn trên chiếc tàu anh gắn bó cả đời. Nhưng số phận có cách riêng của nó. Khi Alex... Anh chị có thể nghe thấy ha, giọng đọc ở trong ChatGPT 4o này rất là truyền cảm anh chị, cực kỳ hay luôn. Mình rất là đánh giá cao cái giọng đọc ở trong ChatGPT 4o này, cao hơn cả trong TTS OpenAI anh chị. Thì làm sao chúng ta có thể sử dụng được cái giọng đọc này đây? Chúng ta sẽ download cái giọng đọc này về và chúng ta sử dụng như thế nào? Thì trong cái video này mình sẽ hướng dẫn cho anh chị cách để chúng ta sử dụng cái giọng đọc này anh chị. Đầu tiên á, khi mà chúng ta sử dụng giọng đọc á, thì chúng ta cần phải biết là trong đây nó có những giọng đọc nào, và chúng ta sẽ tùy chỉnh cái nhân vật đó phù hợp với giọng đọc nào ha. Thì anh chị phần logo của khi mà chúng ta đăng nhập vào ChatGPT 4o này, chúng ta vào phần setting ha. Thì đây anh chị sẽ thấy có phần là speech ha. Ở đây á, sẽ có một số cái giọng đọc của các nhân vật anh chị có thể thấy ha. Ví dụ như Mabel nè, Bridge, Bell ha, Curve. Đấy, chúng ta sẽ có một số giọng đọc như thế này. Anh chị có thể nghe thử ha, chúng ta chỉ cần nhấp vào đây và chúng ta sẽ nghe thử nè. Hi there, nice to meet you. I'm excited to help you get things done. Đấy, có một số giọng là giọng nữ chẳng hạn, ví dụ như giọng này. Hello, it's lovely to meet you. If there's anything you need, please don't hesitate to let me know. Nó giọng của Vel nè, mình nghe mình cảm giác là đọc truyện cổ tích cho trẻ em á, cực kỳ là hợp luôn ha. Rất là hợp để mà đọc truyện cổ tích cho trẻ em. Một số giọng khác, ví dụ như giọng của Son này chẳng hạn, anh chị sẽ nghe thử nhé. Hey, what's up? Feel free to ask me about anything that's on your mind. I'm ready to get. Đấy, một số giọng như thế ha. Còn cái giọng mà hồi nãy mình nghe ở trên cái bản ChatGPT 4o của mình, khi mà đọc lại cái tác phẩm mà viết lại về chàng thủy thủ Edmond Dantes á, thì ở đây mình sẽ chọn cái giọng đọc là Bruce này ha. Anh chị sẽ nghe thử cái giọng này. Hey, how's it going? I'm looking forward to working together. Đấy, một giọng trầm ấm ha. Chúng ta có thể sử dụng được dành cho các tác phẩm mà về văn học á anh chị. Rất là phù hợp luôn. Ở đây thì chúng ta chỉ có thể nghe thử bằng tiếng Anh thôi. Tuy nhiên anh chị cũng đừng lo lắng là bởi vì khi mà chúng ta sử dụng tiếng Việt á, nó có thể hiểu được tiếng Việt, nó hiểu được khá là cặn kẽ. Khi nào cần ngắt giọng, khi nào cần xuống hàng á, thì nó sẽ đọc ra như chúng ta ha. Rất là truyền cảm anh chị. Ngay cả khi á, nó gặp những cái đoạn kiểu như là những nhân vật đó mà tên tiếng Anh hoặc là những từ tiếng Anh, thì nó cũng không có bị kiểu như lơ lớ giữa giọng của người Việt mà đọc tiếng Anh ha anh chị. Sẽ không có ha. Tiếng Anh nó sẽ đọc ra theo kiểu của tiếng Anh, tiếng Việt nó sẽ đọc theo kiểu tiếng Việt ha. Khá là hay ha. Như vậy thì bây giờ làm sao để chúng ta có thể download những cái phần âm thanh này về đây?
Một cách mà mình đã thử á, đó là chúng ta sẽ sử dụng một cái extension ở trên Google để chúng ta có thể download cái dòng âm thanh này về. Ví dụ như thế này, anh chị search một cái từ khóa tên là lưu giọng nói ChatGPT ha. Nó sẽ ra một cái phần như thế này. Đây. Anh chị có thể thêm vào Google Chrome anh chị. Ở đây mình đã thêm rồi thì nó sẽ hiện cái nút là xóa khỏi ha. Còn anh chị chưa thêm thì nó sẽ hiện vào cái nút là thêm vào Google Chrome ha. Sau khi mà thêm vào Google Chrome thì chúng ta sẽ vào cái phần extension ha, nhấp vào đây. Chúng ta sẽ bin nó ra ngoài. Anh chị sẽ thấy ha, đây nè, có lưu giọng nói ChatGPT ha. Mình sẽ bin nó ra ngoài thì nó là cái này đây. Đây. Nó là cái icon này ha. Thì trong đây á, nó bị một cái hạn chế, đó là nó chỉ có 4 cái giọng đọc thôi, là Amber, Curve, Jennifer và Breeze thôi. Lúc nãy á, mình đã nói với anh chị á, ở trong cái phần mà tùy chỉnh về giọng đọc của chúng ta thì nó có rất là nhiều giọng đọc ha, và cái giọng đọc này của mình á, nó không có nằm trong 4 cái giọng đọc này. Như vậy á, khi mà chúng ta đã đọc được ở trong ChatGPT 4o với cái giọng đọc như thế này mà chúng ta muốn download về á, thì khi mà chúng ta download á, nó sẽ ra cái giọng đọc của một trong 4 nhân vật này, nó sẽ không theo cái giọng đọc của nhân vật này. Đấy là một cái hạn chế. Tuy nhiên, nếu như anh chị sử dụng những cái giọng đọc nào mà phù hợp với giọng đọc ở trên đây luôn á, ví dụ như hồi nãy mình đã nói ở trong cái phần mà setting nè, trong phần speech này ha, nó sẽ có một số giọng đọc này. Giả sử như trong cái video của anh chị, trong cái phần giọng nói ở trong cái video của anh chị cần cái giọng của Curve đi chẳng hạn. Khi mà chúng ta sử dụng Curve ở đây á, thì ở đây nó cũng sẽ có cái giọng của Curve, và anh chị chỉ cần chọn cái này là về ha, chúng ta chọn MP3 và chúng ta có thể lưu về ha, thì chắc chắn nó sẽ lưu cái phần giọng đọc mà nó đã nói ở trong đây nè thành một cái dạng là của tiếng Curve ha anh chị. Khi mà chúng ta đã tùy chỉnh ở trong đây rồi á, anh chị muốn lưu những cái phần nào á thì anh chị chỉ cần về cái phần ở đây, chúng ta sẽ thấy có một cái icon xuất hiện tiếp ha, là cái nút download nè. Nếu chúng ta chưa có download cái extension này về á thì nó sẽ không có hiện cái icon này đâu. Khi mà chúng ta đã download rồi thì nó sẽ có hiện icon này, và anh chị chỉ cần nhấp vào đây thì nó sẽ download cái phần giọng đọc của cái đoạn này nè anh chị. Rất là dễ dàng chúng ta có thể sử dụng. Một chút nữa mình sẽ hướng dẫn cho anh chị cách mà chúng ta sẽ lấy được cái giọng đọc bất kỳ nào của một cái nhân vật nào ở trong đây ha. Đấy, mình đã ra được cái giọng của con Khớp ha. Anh chị có thể nghe thử ha. Chương 1. Ngày định mệnh. Trong một buổi sáng trong lành của thành phố ven biển, Alex Moretti, một chàng thủy thủ trẻ tuổi đầy khát vọng, đứng trên bung tàu Siren. Đấy, nó sẽ khá khác biệt so với giọng của ban đầu mình chọn ha. Bởi vì giọng ban đầu mình chọn á, là giọng của Bruce này ha. Đấy. Thì làm sao để lấy cái giọng của Bruce này về mà đúng y như những cái phần của trong ChatGPT 4o này nó đã đọc cho mình nghe ở trên đây luôn đây. Đó là một cách là chúng ta sẽ ghi âm được cái phần giọng nói đó. Nhưng mà không phải là chúng ta sẽ dùng cái điện thoại chúng ta ghi âm thì nó sẽ có rất là nhiều âm thanh nhiễu ha. Thì chúng ta sẽ dùng một công cụ ở trên chính máy tính của chúng ta luôn. Chúng ta sẽ search một công cụ tên là Camtasia ha anh chị. Recorder. Đây. Đây là Camtasia Recorder ha anh chị. Anh chị vào cái trang này ha, của TestMix ha. Đây, công cụ đó đây. Chúng ta có thể nhấp vào phần download về ha anh chị. Đây, chúng ta có thể download phần dành cho Windows hoặc là dành cho MacBook về ha. Sau đó chúng ta sẽ mở lên một cái ứng dụng giống như thế này. Anh chị có thể thấy ha. Khi mà chúng ta search á, thì nó sẽ ra một cái logo như thế này nè, Camtasia Recorder ha. Đây mình dùng bản này. Nhấp vào đây á, thì nó sẽ hiển thị ra cho chúng ta một cái cửa sổ giống như thế này. Chúng ta sẽ thấy ở đây có một số cái tính năng như thế này. Thì chúng ta bỏ cái phần region đi. Phần region nè là để quay lại nguyên cái màn hình của chúng ta. Ở đây nếu như chúng ta có xài webcam á, thì nó sẽ hiển thị lên thêm một cái phần là logo của webcam ha. Chúng ta cũng tắt đi. Và hai phần dưới này á, là hai phần quan trọng nhất nè. Đầu tiên á, là anh chị hãy tắt cái phần micro này đi. Bởi vì khi mà chúng ta ghi âm á, chúng ta không có muốn cái âm thanh bên ngoài lọt vào trong cái phần của chúng ta, nên chúng ta sẽ tắt cái phần này đi. Chúng ta sẽ bật cái button là System Audio lên ha. Chúng ta chỉ muốn ghi âm phần âm thanh ở trong ChatGPT 4o thôi anh chị. Ở đây chúng ta bật lên và sau đó chúng ta bấm Start thì nó sẽ bắt đầu nó ghi âm lại ha. Sau khi mà ghi âm xong á, nó sẽ ra cho chúng ta một cái file và anh chị có thể export ra thành một cái file MP3 anh chị. Đó là cách mà chúng ta có thể ghi âm lại cái phần âm thanh ở trên ChatGPT 4o này, những phần lời thoại này ha, có rất là dễ dàng anh chị. Một cái mẹo khi mà chúng ta sử dụng ở đây á, để mà tránh những cái âm thanh mà không mong muốn á, khi mà chúng ta ghi âm những cái phần âm thanh ở trong hệ thống á, thì anh chị hãy thoát các ứng dụng giống như là
Facebook này, hoặc là Zalo, hoặc là những cái phần mềm chat, ví dụ như Messenger chẳng hạn. Bởi vì khi những phần mềm chat đó mà nó có những cái thông báo ở trong tin nhắn mới hoặc là lời mời kết bạn gì đấy, thì thi thoảng nó nghe tiếng tin tin ha, thì chúng ta nên thoát hết, chúng ta chỉ để lại một cái khung cửa sổ của ChatGPT 4o thôi. Ok ha, chúng ta sẽ nghe thử cái giọng nói mà đã download ở trong bản ChatGPT 4o này dùng Camtasia để download anh chị. Chương 1. Ngày định mệnh. Trong một buổi sáng trong lành của thành phố ven biển, Alex Moretti, một chàng thủy thủ trẻ tuổi đầy khát vọng, đứng trên bum tàu Siren. Ánh nắng vàng rực rỡ chiếu xuống mặt biển xanh thẳm, lấp lánh như lời hứa hẹn của một tương lai tươi sáng. Alex vừa trở về sau chuyến hải trình dài từ miền Đông xa xôi. Giọng đọc nó giống hoàn toàn so với giọng đọc ở trên bản ChatGPT 4o mà mình đã sử dụng được ha anh chị. Sau đó chúng ta cứ tiếp tục viết những cái chương nào mà chúng ta muốn thôi. Ví dụ như chương 1 như thế này, anh chị có thể viết tiếp là chương 2, rồi chương 3, giống như lúc nãy mình làm á. Thì sau khi mà kết thúc mỗi chương như thế này á, thì nó đều có hiển thị ra một cái icon ở đây để chúng ta có thể nghe được cái giọng đọc nó như thế nào. Thì chúng ta chỉ cần bật cái phần Camtasia Recorder đó lên thôi. Chúng ta chỉ cần click vào đây thì nó sẽ ghi âm hết phần đó. Sau đó chúng ta sẽ qua cái chương tiếp theo, chúng ta click vào đây thì nó sẽ bắt đầu nó ghi âm tiếp cái đoạn tiếp theo ha. Còn nếu như chúng ta muốn thì chúng ta vẫn có thể viết nhiều chương liên tục. Tuy nhiên thì khi mà viết như vậy thì đôi khi ChatGPT 4o nó sẽ bị quá tải và nó sẽ bị lỗi ở một cái thời điểm nào đó. Thì nó sẽ viết lại thì tốn cho chúng ta khá là nhiều thời gian ha. Nên đây mình sẽ thường viết là từng chương. Ok ha, sau khi mà chúng ta đã có những cái phần âm thanh dành cho cuốn sách nói chúng ta rồi á, thì chúng ta sẽ yêu cầu nó là thiết kế một cái bìa sách. Ví dụ như dùng tiếng Anh hoặc là dùng tiếng Việt gì đấy. Mình muốn tỷ lệ là 16:9 hay gì thế nào đấy để chúng ta làm cái hình đại diện cho cái audiobook của chúng ta, thì chúng ta chỉ cần yêu cầu nó như thế này ha. Và ở đây nó đã thiết kế cho mình một cái hình giống như thế này. Chúng ta đã có một tác phẩm giống như thế này ha. Chúng ta có thể lưu về và anh chị chỉ cần mở CapCut lên thôi. Chúng ta đưa cái phần hình ảnh nó vào, cũng như là kết hợp những cái phần âm thanh này vào. Những cái phần âm thanh mà chúng ta đã ghi âm ở trong Camtasia Recorder ở trên ChatGPT 4o ấy, chúng ta đưa vào và cuối cùng chúng ta đã có một cái quyển sách nói anh chị. Rất là dễ dàng anh chị, chúng ta chỉ cần sử dụng một cái công cụ AI đó là ChatGPT Plus thôi, không cần sử dụng qua nhiều công cụ AI. Kết quả đầu ra cũng khá là tốt anh chị, nghe rất là truyền cảm, rất là phù hợp để cho làm sách nói như thế này. Thì anh chị có thể thử ha, biết đâu chúng ta lại thành công. Ok anh chị, đó là cái phần chia sẻ của mình về cách mà chúng ta sử dụng ChatGPT 4o này để chúng ta có thể làm những cái dạng sách nói ngay chính ở trên ChatGPT 4o luôn. Chúng ta không cần phải dùng các phần mềm chuyển văn bản thành giọng nói nào khác nữa. Một công cụ duy nhất là đã đủ chúng ta để chúng ta có thể làm được tất cả mọi thứ ở trong cái case study này anh chị. Rất là hy vọng anh chị có thể tạo ra những cái sản phẩm tốt anh chị. Và anh chị cũng có thể follow mình để mà xem thêm nhiều cái video khác ở trên channel Nghề Công Sở anh chị. Channel mình thì chuyên chia sẻ các kiến thức về AI và cũng như là áp dụng vào thực tế và công việc anh chị. Mình cũng có một khóa e-learning về AI để chia sẻ cho anh chị các cách từ A tới Z, các cách sử dụng công cụ AI dành cho anh chị mà từ chưa biết gì về AI, có thể là chưa biết gì về tiếng Anh luôn, chúng ta vẫn có thể sử dụng và chúng ta có thể áp dụng vào công việc và cuộc sống anh chị. Anh chị có thể xem cái đường link về khóa e-learning của mình ở dưới phần mô tả nhé. Mình sẽ để dưới đó, anh chị có thể đăng ký một tài khoản học thử ha. Hiện tại tổng cái thời lượng khóa e-learning này của mình đã đạt hơn 1.000 phút rồi. Và nó đã gần khoảng 17 tiếng đồng hồ để anh chị có thể học những cái kiến thức về AI anh chị. Rất là nhiều kiến thức ở trong đây mình đã chia sẻ và mình đã truyền tải cho các anh chị học viên. Và nhiều anh chị học viên đã ứng dụng vào công việc của mình và đã đạt được những thành quả nhất định anh chị. Mình cũng hy vọng là sẽ gặp các anh chị trong khóa e-learning của mình nhé. Và chúng ta cũng sẽ gặp lại trong các video lần sau trên channel Nghề Công Sở. Bye bye anh chị.